bạn sẽ không tìm thấy loại rau nào khác ngoài Moringa. Và càng ăn, bạn càng cảm thấy ngon và năng động hơn. Thứ mà người nông dân ở Hawaii đang nói đến là một loại cây chứ không phải là một loại rau. Nó có vị rất khác biệt. Có nhiều câu chuyện về loài cây này. Nếu bạn sử dụng nó hàng ngày thì bạn có thể cảm nhận cơ thể của bạn khỏe lên, đầy năng lượng. Bạn sẽ cảm thấy sự khác biệt và bạn sẽ không thấy bị mệt mỏi nữa. Cơ thể của bạn sẽ rất khỏe mạnh và năng động. Bạn cần hái từng nhánh như thế này. Domingo, một người nông dân ở Hawaii, nói cô ấy đã trồng loại cây này 25 năm rồi. Cô ấy thu hoạch Moringa 2 lần trong một tuần quanh năm. Hàng tuần, cô ấy chuyển hàng tấn Moringa về đất liền. Phần còn lại được bán ở chợ nông sản ở Honolulu, nơi mà khách hàng của cô bán Moringa trong suốt cuộc đời của họ. Philippines là quốc gia thứ 3, nói một cách khác là một nước nghèo. Tôi không có tiền đi đến bác sĩ khám bệnh. Chúng tôi dùng Moringa trong cuộc sống hàng ngày. Nó giúp chúng tôi có thêm năng lượng, bổ sung thêm vitamin và chất dinh dưỡng cho cơ thể. Loài cây này có tên gọi là Moringa, hay người Philippines còn gọi cây này là Moringaceae. Nhiều nền văn hóa có một loài cây làm biểu tượng cho nó. Khi mọi người nghĩ đến nguồn gốc của họ, người ta nghĩ ngay đến loài cây đó. Tiến sĩ Moringaceae thuộc Hiệp hội Sinh vật cảnh tại trường đại học Hawaii. Ông ấy nghiên cứu về tác dụng của các loài cây với cơ thể con người. Nếu bạn lái xe một vòng ở Honolulu, bạn sẽ thấy mỗi căn nhà đều có ít nhất một cây Moringa ở sân vườn. Có thể họ trồng nó, hoặc là được hướng dẫn bởi một gia đình gốc Philippines. Nói vui một chút, khi chúng ta nhìn thấy lá cờ, biểu tượng của Philippines, điều đó có nghĩa là tất cả người Philippines chúng tôi có mặt ở đó. Domingo nói rằng rất có nhiều chất dinh dưỡng và dược tính trong cây Moringa. Mọi thứ của cây từ rễ, lá, hoa và quả bạn đều có thể sử dụng. Bạn có thể lấy thành phần axit T trong rễ cây và bạn có thể nghiền thân cây lấy nước. Nếu bạn bị thương ở da, cứ bôi vào nó sẽ rất nhanh khỏi. Có thể đây là câu chuyện dân gian. Một số nền văn hóa đã sử dụng Moringa như là một cây dược liệu hàng ngàn năm trước. Mark Ratchy nói rằng Moringa có giá trị bởi nó từng được biết đến là cây có chứa nhiều chất dinh dưỡng. Thanh Nhiêu, cảm ơn. Khi mang cây này về nghiên cứu, nó là loại cây có nhiều công dụng và bổ sung một lượng vi chất thiết yếu. Khi người ta dùng nó, ta sẽ cảm nhận được là nó cần thiết như thế nào đối với cuộc sống của ta. Có nhiều quốc gia không dùng nó, nhưng ngày nay Moringa được dùng phổ biến như một loại thực phẩm, bổ sung lượng vitamin tổng hợp ở các quốc gia có khí hậu nắng nóng. Moringa được trồng ở châu Phi, Nam Á và được di thực sang Nam Mỹ và Trung Mỹ và được sử dụng phổ biến ở những nơi đây. Loài cây này không chỉ sử dụng trong một số cộng đồng đơn lẻ. Chúng tôi vừa nói chuyện với người chủ vườn sáng nay. Ông ấy kể lần cuối ông ấy đến đây như thế nào, với hai tay ôm đầy lá Moringa, và anh ấy làm việc suốt cả buổi sáng. Thật tuyệt vời. Tiến sĩ Mark Olson, một chuyên gia đầu ngành nghiên cứu về Moringa, ông ấy giảng dạy tại Học viện Sinh vật cảnh của Trường Đại học Quốc gia Mexico. Tiến sĩ Olson đang đến thăm một nông trại trồng Moringa cách thành phố 2 giờ lái xe. Ồ, chúng tôi mới được trồng ở đây và sẽ nhanh chóng tốt lên thôi. Tiến sĩ Olson nói rằng, trong khi Moringa có thể trồng ở Mexico và Hawaii, cây này phù hợp với những vùng cận nhiệt đới như châu Phi và Nam Ấn Độ, những vùng nắng nóng mà Moringa đã chứng minh bởi sức bền bỉ của nó. Moringa đã chứng minh điều đó. Nó được trồng ở vùng đất rất khắc nghiệt, nơi có khí hậu nóng, khô và khó để canh tác. Bạn nhìn thấy những cây bé nhỏ ở đây, lý do tại sao nó có thể tồn tại được ở vùng khô cằn này.
Đó là do nó có chứa nhiều nước trong thân cây. Nó đặc biệt là như vậy đó. Rễ của Moringa không bám sâu vào đất. Huyền thoại kể rằng Moringa được sống nhờ có bộ rễ bám sâu vào đất. Thực tế thì không như vậy. Nó giữ nước ở bộ rễ và thân cây. Tiến sĩ Olsen nói, nó có sức sống rất bền bỉ, mặc dù đôi khi bạn nhìn thấy bề ngoài của nó trông sơ xác. Tôi không nghĩ loài cây này hấp dẫn đến thế. Nó còn rất nhiều công dụng khác nữa. Bởi vì bạn nhìn thấy đấy, nó sai chữ quả. Khó có thể tưởng tượng bạn đang sử dụng hầu hết các bộ phận của cây với nhiều mục đích khác nhau. Và hơn thế nữa, người ta thấy cây này có rất nhiều công dụng, thậm chí cả hạt của nó. Nếu bạn ép hạt của nó, sẽ ra nhiều dầu thơm. Bạn có thể dùng dầu này để nấu ăn, hoặc dùng làm mỹ phẩm, hoặc một số mục đích khác. Và bã của nó sau khi ép, bạn có thể dùng nó để lọc nước. Moringa được dùng đặc biệt để làm sạch nguồn nước ăn ở các nước đang phát triển. Công dụng của nó dừng lại ở đây. Tôi thấy điều tuyệt vời nhất ở cây Moringa đó là nó chứa một lượng lớn vitamin. Có rất nhiều vitamin A trong lá cây. Đây là vấn đề toàn cầu. Nhiều người trên thế giới có vấn đề về mắt chỉ bởi cơ thể của họ không đủ lượng vitamin A cần thiết. Cây Moringa chứa nhiều lượng vitamin A và điều đó được rất nhiều nhà khoa học trên thế giới quan tâm. Tôi bắt đầu tìm hiểu về cây Moringa và tôi hoàn toàn ngạc nhiên về sự phong phú của nó. Sự phong phú về nhiều chất dinh dưỡng, các thành phần chống oxy hóa và các loại vitamin. Bác sĩ Moringa là một nhà sinh dược học đã nghiên cứu nhiều về loại cây. Bà có nhiều công trình nghiên cứu về Moringa và cho nhiều kết quả kinh ngạc. Đề tài này là một chủ đề của một cuốn sách được xuất bản gần đây, Moringaceae, loài cây diệu kỳ. Quá trình nghiên cứu của tôi dựa trên nền tảng khoa học và tình yêu cây cỏ. Để viết về loài cây kỳ diệu này, một loài cây đặc biệt tồn tại trên thế giới của chúng ta. Moringa dành nhiều thời gian quan sát sự phát triển của cây. Vì bà là nhà sinh dược học và là một nghệ sĩ nhiếp ảnh thiên nhiên. Moringa, một nhà sinh dược học, còn có một mối quan tâm lớn hơn. Chúng ta đang mắc đại dịch ung thư, tim mạch và nhiều căn bệnh kinh niên. Về cơ bản là chúng ta ăn uống không đúng cách. Hầu hết các loài cây có chứa một loại hoạt chất đặc biệt, ví dụ như chanh có chứa nhiều vitamin C, cải bó xôi chứa nhiều kẽm. Is famous for a high content of vitamin C. The spinach, for instance, on the other hand, is famous for its iron content. Moringa rất khác biệt vì nó là một loài cây duy nhất chứa nhiều chất dinh dưỡng với hàm lượng rất cao. Moringa nói, Moringa rất khác biệt vì nó có chứa nhiều chất dinh dưỡng với hàm lượng rất cao nhưng ít năng lượng. Natri rất thấp. Đó là lý do tại sao mà người ta chọn Moringa làm thực phẩm cung cấp vi lượng lý tưởng. Nó hỗ trợ cho người ăn kiêng ở các nước phương Tây, nơi mà rất nhiều người bị thiếu các chất chống lão hóa và oxy hóa. Và trong Moringa rất giàu những chất đó. Theo Viện Nghiên cứu về Sức khỏe Hoa Kỳ, các chất chống oxy hóa bảo vệ các tế bào của cơ thể chống lại quá trình đột biến gây ung thư. Các chất chống oxy hóa và các vitamin chống oxy hóa cùng hoạt động trong cơ thể con người. Ví dụ như chất selen hoạt động tốt khi có một lượng vitamin E cần thiết mà trong cây Moringa chứa nhiều vitamin E. Có nhiều loài cây chứa chất chống oxy hóa, nhưng theo tiến sĩ Mark Lenny nói rằng Moringa có chứa protein với hàm lượng rất cao. Moringa được biết đến như là một loại cây chứa protein thực vật. Bạn không thể có lượng protein từ thực vật như các loại rau khác, ví dụ như họ đậu. Bạn lấy lá đậu làm rau để cung cấp nguồn dinh dưỡng là vấn đề lớn. Và hơn thế nữa, nó là một loài cây giàu chất dinh dưỡng. Thực tế, các loài như đậu nành đều giàu protein. Nhưng theo tiến sĩ Osro, Moringa rất đặc biệt. Tôi thường bị dị ứng với một số đồ ăn như mực và trứng. Đậu nành là nguồn thực phẩm thay thế vì có rất nhiều người bị dị ứng như tôi. Chúng ta dùng nó vì trong đậu nành chứa protein thay thế. Trong Moringa cũng có các loại protein đó và nó dễ thích nghi với cơ thể chúng ta.
Theo một công trình nghiên cứu của Bộ Nông nghiệp Mỹ, Moringa chứa 18 loại axit amin, là loại tạo nên chuỗi liên kết protein trong cơ thể con người. Moringa nói rằng hiếm có loại cây nào chứa tất cả các thành phần axit amin thiết yếu nói trên. Moringa có chứa hơn 9 loại axit amin thiết yếu mà cơ thể chúng ta không thay thế được. Trong Moringa có rất nhiều các loại axit amin thiết yếu cho cơ thể của chúng ta. Cần có thêm các công trình nghiên cứu khoa học chuyên sâu về thành phần dinh dưỡng sẵn có trong Moringa. Ở một số nước, các công trình nghiên cứu này phải mất một thời gian dài, đôi khi còn bị tụt hậu. Hầu hết ở các nước cận sa mạc như Sahara ở châu Phi, 20% trẻ em được sinh ra chết trước 5 tuổi. Một số nước này tỷ lệ là 40%. Ngay cả khi chúng sống sót qua 5 tuổi, thì hơn nửa số trẻ em đó bị suy dinh dưỡng, chậm phát triển cơ thể và tinh thần. Đây là những tổn thương do suy dinh dưỡng, các vết thương đã khô nhưng để lại sẹo vĩnh viễn. Là một đại diện của Tổ chức Giáo hội Thế giới, từng làm việc tại Moringa trong 16 năm, chúng tôi có nhiệm vụ giúp các cơ sở y tế địa phương xây dựng biện pháp ngăn ngừa tình trạng suy dinh dưỡng. Tôi may mắn được sinh ra trong một gia đình trung lưu ở Mỹ, chứ không phải là các gia đình nghèo đói ở châu Phi, nơi trẻ em có cuộc sống thiếu thốn và suy dinh dưỡng. Tôi có nhiệm vụ chia sẻ những gì tôi may mắn có được. Trong cuộc chiến chống lại nạn suy dinh dưỡng, chúng tôi biết đến cây Moringa trong những năm 1990. Nó có rất nhiều vitamin và khoáng chất mà không có loại cây nào có được. Và tôi nghĩ rằng nếu các nơi có thể phát triển được nguồn dinh dưỡng này, thì sẽ đẩy lùi được nạn suy dinh dưỡng. Andrew không biết rằng vào thời điểm đó, người dân Senegal đã biết đến cây Moringa. Một tình nguyện viên về lâm nghiệp nói với tôi rằng Moringa đã được trồng từ lâu, và người dân dùng nó từ thế hệ này sang thế hệ khác. Người dân không gọi nó là Moringa, mà gọi nó bằng một từ xuất phát tiếng Anh, có nghĩa là cây không bao giờ chết. Tôi hỏi người dân, bạn có biết cây không bao giờ chết chứ? Ồ, biết chứ. Mẹ tôi nấu súp từ lá và hoa của nó hàng ngày. Có một vấn đề trong việc sử dụng cây Moringa. Họ nấu Moringa quá kỹ khiến cho vitamin có trong Moringa bị mất đi khá nhiều. Chúng tôi trồng cây Moringa và điều quan trọng hơn nữa là phổ biến cho người dân sử dụng Moringa đúng cách và dạy cho họ cách chống nạn suy dinh dưỡng. Từ năm 1998, tôi đã được đào tạo và hiểu về giá trị dinh dưỡng của Moringa và dùng nó đúng cách dựa trên nền tảng khoa học. Nhân viên y tế học cách trồng cây Moringa, học cách sấy và xay nó để giữ được các chất dinh dưỡng. Các bà mẹ cho con bú được dạy dùng một thìa bột Moringa vào bữa ăn hàng ngày nhằm tăng sản tiết sữa. Họ tăng cường sử dụng Moringa trong các bữa ăn hàng ngày của gia đình. Khi chúng tôi phổ biến cho người dân Senegal về cây Moringa và những phương pháp sử dụng nó, người dân còn bảo chúng tôi rằng chúng tôi đã biết về loài cây này từ lâu. Khi người biết sử dụng Moringa đúng cách, kết quả thật tuyệt vời, đặc biệt là với trẻ nhỏ. Trông chúng vui vẻ và hoạt bát hơn. Khi trẻ con đi khám, nhìn chúng trông không có sức sống nào cả với đôi mắt không được nhanh nhẹn. Nhưng sau khi sử dụng được 3 tuần, kết quả thay đổi rõ rệt. Chúng tôi nhận thấy rằng sử dụng Moringa rất hiệu quả về kinh tế. Trước đây chúng tôi thường mua những sản phẩm nhập khẩu đắt đỏ như sữa, đường và dầu ăn.
Chúng tôi có thể mua Moringa ngay ở thị trấn. Moringa đang được sử dụng và được khuyến khích dùng vì giá trị dinh dưỡng của nó mang lại. Cây Moringa không bao giờ mất đi và tiếp tục phát triển. Chúng ta cần dùng Moringa hàng ngày, con cháu của chúng ta cũng vậy. Dần dần Moringa được sử dụng phổ biến hơn. Tiến sĩ Mark Green nói Moringa là loại cây có nhiều chất dinh dưỡng và là dòng thực phẩm chính của người dân. Để nâng cao chất lượng của Moringa, chúng tôi tiếp tục nghiên cứu và tìm kiếm những giống cây Moringa tốt hơn. Tôi đi thăm những ngôi làng, chỉ có duy nhất Moringa là được trồng và phát triển ở đó. Điều ngạc nhiên chính là rất nhiều giá trị dinh dưỡng mà Moringa đem lại. Moringa là nguồn cung cấp dinh dưỡng và vitamin tuyệt vời. Tôi nghĩ đây là điều kỳ diệu về Moringa.